lại ly hôn thế? Ngày trước thấy bảo yêu nhau lắm cơ mà. Nhưng mà con gái bác sinh, đấy sinh, có mỗi sinh nhưng mà lại không biết đẻ. Cháu bị đau đầu. Bác làm cái gì đây? Cháu lại làm lành với anh Hằng thôi. Cháu cứ thử đi làm lành xem, Hằng có lấy không? Mẹ bữa cơm này có đẻ ra con đâu mà con cứ thích ở đấy làm gì? Đi về đi. Ở đây nói nhiều bác không muốn nghe đâu. Ông Vân đuổi, thấy chưa? Ly hôn rồi đấy, đáng đời. Con ơi, hai mẹ con mình đi trộn bữa làm nốt cái lò kia, bếp lò kia đi. Mấy hôm nay chắc cứng rồi. Trộn bữa được rồi. Trộn bên kia, trộn bên này. Long, con đi đâu đấy? Sao con lại lên nhà mẹ Nhật? Không phải con với bố ở cùng với mẹ Nhật? Dạ không ạ. Bố ở trên kia. Sao lại trên kia? Bởi vì bố với mẹ chia tay rồi. Chia tay á? Thế lâu chưa con? Dạ cũng lâu rồi. Lâu rồi à? Thế sao lại ly hôn hả con? Không biết nữa, con hỏi bố. Bố cũng chẳng nói gì nữa. Không nói gì. Thế bây giờ con lên chơi với mẹ Nhật à? Vâng. Thế là mẹ đi cùng con thế nào nhé? Vâng. Bà con ở trên này? Dạ không, bà nội với bố ở trên đây. Thế con sửa cả bên này đi con đây. Nếu nào thiếu thì gọi mẹ.
có để đâu. Sửa cái này. Cả xong một cái hở to một cái hở bé để mai cái hở to để mai mẹ con mình còn luộc ngô đi bán đấy. Cái này để như thế này sau đấy con. Đấy, cái này. Cháu bảo đi làm, cháu còn lên đây làm gì đấy? Mấy hôm mới đi à? Cháu Long, cháu lên chơi bà, chơi mẹ. Cháu bàn ngồi đi. Bà với mẹ còn đang sửa cái lầu bếp này, làm mái chưa xong. Bác ơi, con gái bác và anh Hằng ly hôn thật à? Ly hôn rồi nhưng mà có liên quan đến gì cháu? Mà cháu gọi làm gì? Thì cháu hỏi biết thôi, lúc nãy cháu hỏi Long, cháu tưởng nó nói dối. Không, ly hôn thật mà, nhưng mà không đến lượt cháu hỏi đâu, đến kệ thôi. Cháu gì hỏi thôi mà. Hỏi làm gì? Chị ơi, sao chị và anh Hằng sao lại ly hôn thế? Ngày trước tôi bảo yêu nhau lắm cơ mà. Hỏi nhiều làm gì? Thế anh Hằng lúc đấy bảo Biết ly hôn là được rồi còn hỏi. bảo yêu nhau lắm, hứa lên hứa xuống bảo không rời xa nhau được cơ mà, sao bây giờ lại ly hôn rồi? Ly hôn rồi mà kể chúng nói chứ, mà cháu hỏi làm gì? Cháu hỏi thôi, cháu thích cháu hỏi thôi. Biết là được rồi còn hỏi. Tưởng thế nào, phải yêu nhau lắm rồi bây giờ cũng ly hôn rồi. Ngày trước em bảo nhường anh Hằng cho em đi thì cũng không chịu, cứ thích chê. Trước thì khác chứ. Sao mà đi làm mà không đi mà lên đây, tự dưng lên đây nói con gái của bác làm gì? Cháu đi làm nó việc của cháu chứ, cháu thích thì cháu đi, vẫn thích ở nhà.
sướng đời, thấy chưa? Ngày xưa chê cháu cái này cái kia, nhưng bây giờ thấy chưa? Con rể của bác bảo tốt lắm cơ mà, sao bây giờ bỏ con gái bác rồi? Nói cái gì? Sướng đời. Đi làm không đi mà lên đây mà nhớ hai mẹ con tôi à? Con bác à? Ừ. Cháu lên đi chơi thôi mà, nhưng mà Có ai bảo cháu lên đây chơi? Bác không mong cháu lên đây đâu. thì cháu đang đi ngoài đường ấy gặp Long ấy, bảo lên với mẹ Nhật chơi thì hỏi thì Long bảo ly hôn rồi thì cháu theo nó lên đây chơi tí thôi. Và ly hôn anh Hằng rồi bây giờ chị đã có người yêu chưa? Mà nhưng mà chị nhìn chị như thế thì chắc gì nó có ai thèm lấy chị à? Còn không biết nói nữa. Này, cháu ăn nói cẩn thận nhá. Chứ mà lên nhà bác mà đừng có mà nói con gái của bác nhá. Thế thì cháu nói đúng sự thật mà. Chị Sự ấy thật thế cái nào gì? cháu nói thế. Cứ lên đến đây là lên chơi tốt chứ mà lên đây mà toàn nói linh tinh con gái của bác à? Cháu nói Không cái được gì đâu. À, nhìn chị này không biết để con thì thảo nào anh Hằng mới bỏ thôi. Ngày trước em bảo nhường anh Hằng cho em thì không nhường. Nếu mà chị nhường cho em á, bây giờ chắc em còn bầu rồi ấy, to này này. Cháu nói ăn nói cẩn thận nhá. Con gái của bác còn xinh hơn cháu ấy. Chẳng qua tội mới là không biết nói thôi. Chị ấy không biết để đâu. Không biết nói không biết để thôi nhưng mà thực ra là bác nhìn còn xinh hơn cháu ấy. Đừng có mà nói nhiều. Bác cứ chê cháu xấu á. Ở con gái bác xinh á. Thế xinh thế sao mà anh Hằng lại bỏ à? Cứ chê cháu xấu. Thế tại dạo này cháu đi làm nên cháu không trang điểm. Cháu mà trang điểm nên cứ kiểu xinh hơn một cái bác ý. Cháu đừng nói con gái của bác nhá. Con gái của bác á, nhớ trang điểm á. Đẹp như là cái gì? Cháu á, tuy rằng là trang điểm bằng mấy cũng không xinh đâu. Không bằng con gái một nửa con gái của bác. Bác nói thật đấy. Xinh sao anh Hằng lại bỏ à? Không biết đẻ, không biết nói. Cháu thì tuổi mới là đẻ được một đứa con thôi. Không thì bác nhìn còn thấy xấu hơn con gái của bác ấy. Trang điểm kể cả trang điểm cũng không xinh được đâu cháu ấy. Thế sao anh Hằng lại bỏ à? Cái chuyện đấy là nói là dài dòng lắm. Chả cái được với cháu đâu. Cháu nên tự dưng lên đây mà phê bình con gái của bác à? Tại không biết đẻ nên mới bỏ chứ còn gì nữa. Đi về đi. Bác không muốn nhìn mặt cháu đâu. Lên đây mà nhìn nhiễu con gái của bác làm gì? Ô, đến đây mới nói chuyện tí, muốn đuổi cháu đi rồi. Lên đây phải nói chuyện tốt chứ. Cứ lên đây mà nói con gái của bác chẳng tức à? Cháu có nói gì sai đâu. Thế cháu ở nhà cháu không có việc làm à? Cứ lên đây mà yêu chọc hay mẹ con bác à? Đâu, nhà cháu đầy việc, qua cháu đi chơi tí thôi. Cũng có lại người lười suốt ngày lên yêu chọc người ta. Vì chắc là cháu nói đúng tim đen của hai mẹ con bác rồi gì nên bác mới đuổi cháu về đúng không? Tim đen cái gì? Còn gì nữa à? Ngày xưa thì bảo yêu nhau lắm, thắm thiết lắm, không rời xa được nhau đâu. Ui, thấy chưa? Bây giờ thấy chưa? Bỏ nhau rồi đấy. Đi về đi. Ở đây nói nhiều bác không muốn nghe đâu. Thế sao bác cứ đuổi cháu làm gì? Lên đây mà nhà đầy việc không làm mà cứ lên đây mà nói lung tung hai mẹ con bác làm gì? Kệ hai mẹ con bác chứ, sống thế nào thì sống chứ. Thế bây giờ Có cần mà cháu lên đây mà nói hai mẹ con bác đâu. thế bây giờ anh Hằng ly hôn với chị thế cái căn nhà này với đất ở đây anh Hằng cho hai mẹ con bác à? Đương nhiên rồi. Con Hằng nó ly hôn xong là nó cho giao cho hai mẹ con hết rồi. Thế thì anh Hằng ngu. Ngu cái gì? Mấy bao nhiêu tiền để mua cái đất này còn dựng nhà ở đây nữa mà bây giờ lại cho hai mẹ con bác ở. Ly hôn rồi thì cho hai mẹ con bác xuống dưới kia ở căn nhà bé tí dưới kia kìa. Xong rồi anh Hằng ở đây rồi mày có cháu lên đây ở với anh Hằng cả sướng à? Còn đâu, cháu đừng nghĩ cái chuyện ngu của cháu. Chẳng à, bác không biết đâu, bác Sùng Tiến kia thích cháu lắm ấy, chẳng qua ngày xưa chị Nhật này không không đồng ý cho anh ấy, nhường anh ấy cho cháu thôi. Bây giờ kể cả con Hằng ấy bỏ con gái của bác đấy cũng không lấy cháu đâu. Cháu xấu thế này không có ai lấy đâu. Cháu Ai chỉ biết đi được. lang thang đi
Làm công ty thì đi thôi. Ai biết được. Bác làm sao mà biết được ý của anh ấy thế nào? Bác biết hết. Chắc không lấy cháu đâu, cháu xấu thế chắc không lấy đâu. Bác cứ thế, bác làm sao mà biết lòng anh ấy nghĩ nào? Cái bác cứ chê cháu xấu. Cháu xấu mà cháu vẫn có đứa con với anh Hằng đây. Nhưng mà con gái bác sinh. Đấy sinh, có mỗi sinh nhưng mà lại không biết đẻ. Chẳng qua là không biết là con Hằng nó thế nào thôi. Thì tại không biết đẻ nên anh ấy mới bỏ đây. Bác nghĩ không phải. Sao lại không phải? Chắc vẫn có, nó phải có một vấn đề thôi. Chả có cái vấn đề gì hết. Hai vợ chồng mà ở với nhau mà không có con, nó không có cái gì mà gắn kết lại với nhau làm sao mà ở được. Nhưng mà cháu nói con gái của bác như thế, nhưng mà cháu cũng để được mỗi một đứa con cháu lông. Đến đứa thứ hai chồng cũng bỏ rồi. Nói cái gì? Nhưng mà cháu vẫn thân con gái bác. Hơn thế nào? Ra đây đối diện cháu ra đây đối diện là đứng xem mặt cháu xem nào với mặt con gái xem nào. Mặt con gái còn xinh như là cái gì? Tụi nó lại không để được thôi. Cũng tại mấy năm trước ấy, cái bà Sùng Tiến ấy lấy thuốc cho con gái của bác uống. Lấy thuốc tránh thai này, lấy thuốc phá thai này cho con gái của bác uống thôi. Không thì nhưng bây giờ nếu không lấy bây giờ bác còn được, con gái của bác còn đẻ được một hai đứa, bác còn được mấy cháu rồi. Đừng có mà khinh bác nhá. Thế bây giờ bác lại đổ tội cho mẹ của anh Hằng á? Chẳng đổ tuổi. Nó được là mua đi lấy thuốc cái bà ở ngoài kia rồi. Vậy tại con gái bác không biết đẻ, bác lại đổ tội. Tại cái gì mà tại? Đúng là thì bà Sùng Tiến lấy thuốc. Đúng là mẹ nào con đấy. Mẹ nào con đấy cái gì? Vì bà Sùng Tiến ấy, mẹ Hằng ấy lấy thuốc cho con gái của bác uống lâu quá thì con gái của bác mới không có thai chứ. Không thì như bây giờ cái con cháu còn lớn rồi. Làm gì tại cái gì? Không tại bà Sùng Tiến là tại ai? Tại con gái bác ấy chứ. Nói cháu còn bênh à? Không là mẹ nào con đấy. Mẹ thì quá chồng. Nên bây giờ con gái cũng bị chồng bỏ đấy. Một mình bác quá chồng á. Cháu đấy lấy được lấy Hằng ấy, được một đứa cháu lo rồi, xong là Hằng lại bỏ. Bây giờ cháu lấy chồng thứ hai để được một đứa, chồng lại bỏ rồi. Cũng như bác thôi. Nói ai? Bây giờ mấy nữa cháu nói người khác gia tận mình thôi. Chứ còn lâu mấy nữa cháu đi hỏi thăm bác Sùng Tiến, mấy nữa cháu lại làm lành với anh Hằng thôi. Cháu cứ thử đi làm lành xem Hằng có lấy không. Bác làm sao biết được. Cháu cứ đi đi. Bác có cấm đâu, bây giờ đã ly hôn rồi bác không cấm đi. Không cấm đâu. Cháu cứ đi xem. Bác cứ ở đấy mà đợi đấy, cứ nói thế đi. Để mấy nữa cháu mà với anh Hằng đám cưới cháu còn lâu mới mời cái loại như hai mẹ con bác. Bác hai mẹ con bác cũng không cần cháu Hằng với con Hằng với cháu mời đâu. Bác cứ đợi đấy. Ơi giời ơi. Chưa chi cái gì mà cháu đã nói bảo với Hằng lấy nhau bảo cưới rồi. Đúng rồi. Hay là cháu bị đau đầu nhỉ? Bác làm cái gì đây? Tay bác bẩn cái giờ. Bẩn cái nào? Đấy, trắng tinh này. Cho bác sờ xem là chắc bị đau đầu rồi. Được. Bác lùi ra. Lùi ra cái gì? Bác nhìn mặt cháu không ai thèm lấy cháu đâu. Xấu thế này ấy. Thế bây giờ cháu cứ về nằm mơ đi. Hằng không bao giờ mà lấy cháu đâu. Hằng sinh như thế không bao giờ mà lấy cháu. Bác khẳng định như thế. Ai mà giờ lấy. Chưa chi cái gì mà nói bảo đám cưới rồi. Buồn cười thật. Bác nhìn mặt cháu á. Nếu thằng Hằng nhìn thấy á, chắc còn chảy mất cả dép đấy. Cứ ở đấy mà nằm mơ bảo cưới với Hằng cưới nhau đi. Ui giời, cái chuyện đấy bác không phải lo. Cháu hát tự có cách. Mấy nữa cho đám cưới linh đình cho bác xem. Cưới cái gì mà cưới? Cháu còn lừa bà Sùng Tiến còn bán cái căn nhà đấy nữa. Thì bà Sùng Tiến thấy á, bà Sùng Tiến còn đuổi cháu còn mất dép đấy, mất cả hồn. Có phải cháu biết lừa đâu, có phải cháu lừa đâu. Không, cháu lừa ai lừa? Cháu có lừa đâu. Cháu không lừa mà tại sao bà Sùng Tiến lại mất cái căn nhà? Đấy là tại bác ấy tự tin quá hay gì? Tự tin chẳng cháu lừa nó mới tự tin à? Nói thế mà nghe được à? Ôi giời, bác cứ nói thế. Tại ngày trước đấy có hai mẹ con bác cản trở ấy chứ, nếu không cháu trở về anh Hằng sống với nhau hạnh phúc lắm rồi. Cản trở cái gì mà cản trở? Bác nhìn cái mặt của cháu bác đã biết là thằng Hằng không lấy rồi. Xấu như là cái gì? Gặp đường còn chạy mất cả dép.
con bảo là hẹn cưới rồi, ngày cưới rồi. Thì cháu cứ nói tiếp tương lai như thế, kiểu gì mà cháu chẳng lấy hay không? Cháu cứ về mà nằm mơ đi, không có như thế đâu. Ôi giời, nếu mà bây giờ á, bác Sùng Tiến mà gặp cháu á, khi mà bác ấy còn vui không ngậm được mồm mà còn đưa cháu về ở Vĩnh Hằng ấy, mà với lại cái căn nhà ngày trước đấy là mất đấy thì bác ấy cũng có trách cháu đâu. Bác ấy còn dặn dò cháu đi làm, ăn uống đầy đủ các kiểu, rồi còn dặn cháu là cố gắng kiếm tiền lấy về cho bác ấy trả nợ không ạ? Bác không biết rồi, bác ấy thương cháu lắm ý. Chẳng qua lúc đấy thì cái bà Sùng Tiến nó mê cái đồng tiền thôi. Chứ mà như bây giờ á, bà đấy không ham mê đồng tiền á, bà đấy thấy ở cái căn nhà bé vất vả, gặp cháu xem, bà đấy còn đuổi cháu còn chạy mất dép. Giờ bác biết Bác được. nói cho cháu biết như Nếu thế. mà bây giờ cháu mà đưa một ít tiền cho bác ấy, giờ có khi là bác ấy còn lại quý cháu như xưa thôi. Quý đâu, bây giờ bà đấy đã làm kiếm tiền đầy đủ hết rồi, nó không cần cháu đâu. Bác không biết được đâu. Sao không biết? Tính của bà Sùng Tiến là bác biết hết mà. Bác Dũng Tiến thích tiền lắm, yêu tiền như con vậy đó. Không nói cái gì nhiều với cháu đâu. Nhà không có việc làm à? Cứ lên đây mà nói chuyện lằng nhằng với bác à? Đi về đi. Bác không phải đuổi, cháu không về mà. Bác không có thời gian nói chuyện với cháu đâu. Bác không phải người lười như cháu đâu. Bác còn hai mẹ con bác còn làm việc ấy. Đầy việc này, không lười như cháu đâu. Lười như cháu mấy suốt ngày đi chơi là nói nọ nói kia với hai mẹ con bác thôi. Đi về đi, để hai mẹ con bác còn làm việc. Con, hai mẹ con mình mà chuẩn bị sửa lại một tí linh tinh cái chỗ bếp lò này. Còn cái đứa cháu này đi về không đi, về đứng ở cửa về nói linh tinh hai mẹ con bác làm gì? Cháu lên đây nói chuyện một tí không được à? Một tí à? Đứng lâu lắm rồi con nói bảo một tí à? Đúng là cái loại người lười thật. Đi về đi. Thế bác không phải đuổi cháu, cháu khác về. Ê, Long ơi, mình đi về thôi, mình không ở đây với hai mẹ con này đâu. Không, con đến đây với mẹ với bà. Đấy, cháu thấy chưa? Sao con lại ở đây? Bây giờ họ đã ly hôn với bố của con rồi, có quan hệ gì nữa đâu mà con ở đây. Cho dù nếu có mẹ với bố của con ly hôn thì con vẫn con mẹ là mẹ của con rồi. Đấy, Con cháu thấy mẹ chưa? mẹ của con có mẹ là đủ rồi. Mà này con đẻ ra con đâu mà con coi vậy là mẹ con. Đấy, thấy chưa? Sao con hư thế nhỉ? Mẹ đẻ ra con mẹ nói mà con không nghe. Là đi về với mẹ. Đi Không, mẹ cháu ở đây với bà bà. Câm này có đẻ ra con đâu mà con cứ thích ở đấy làm gì? Đấy, con như thế á, nếu bố hàng thấy bố hàng cũng giống con thôi. Thế con có về với mẹ không? Không, con đến đây với bà với mẹ thôi. Đấy, thấy chưa? Thế đi về đi, cho cháu ở đây. Chịu con rồi đấy. Đẻ ra con mà nói mà con không nghe. Con ở đây làm cái gì? Hai mẹ con mà này có tốt đẹp gì đâu mà ở đây. Có máu mủ gì đâu. Con chỉ đã ra đi chơi một tí rồi xong tí con lại về với bố. Xong ngày mai bố lại cho con đi học sớm nữa. Ui giời, nói với con nhiều chán lắm. Thôi con ở đây đi, mẹ đi về đấy. Đấy, đi về đi. Đưa chào bác nhé, con về, cháu về đây. Không cần chào đâu, cút đi nhanh. Không cần đuổi, đi chưa? Ly hôn rồi đây, đáng đời. Đáng đây cái gì? Mai cháu cũng như thế thôi, chồng cũng bỏ thôi. Không phải đáng đời hai mẹ con bác đâu. Nhìn cái loại này không muốn nhìn đâu. Gió rồi còn nói người ta. Con, đó, sang bàn ngồi. Đấy. Bây giờ đi chị Câm này với anh Hằng ly hôn rồi. Thế là mình cũng có cơ hội rồi. Để ngày mai mình đi xem hai mẹ con anh Hằng ở đâu. Thì mình vào hỏi thăm để tiếp cận anh Hằng. Cháu lo ạ. Đúng là mẹ đẻ của cháu là cái loại người lười này. Bảo đi làm thuê mà đi có mấy nửa tháng lại về. Rất là người lười thật. Làm không chịu làm. Suốt ngày đi lang thang thế này. Về còn nói hai mẹ con bà chứ. Nói mẹ con nói với bà chứ. Bảo ở cái căn nhà thế này thế nọ chứ. Chính nó là lười lắm rồi. À cháu,
Thế cháu ở với bố thì lấy cái bạt về che làm nhà thì có lạnh không? Dạ cũng hơi lạnh. Cũng hơi lạnh à? Thế bây giờ cũng ở thế này á? Không làm cái nhà mới à? Dạ bố cháu đang đào móng để chuẩn bị làm nhà mới. À thế à? Ừ, thế thì tốt rồi. Thì hai mẹ con, mẹ của cháu với bà thì ở như thế này thôi. Mưa nắng không trúng là được rồi. Mà bà ấy thì với mẹ thì nuôi vịt nhiều lắm. Khi nào đẻ đấy, đẻ trứng đấy thì cháu lên nhặt nhá. Vâng. Bà với mẹ nuôi nhiều gà, nhiều vịt lắm. Toàn vịt siêu trứng ấy. Lúc nào cháu đi học thì thấy bà thấy vịt đẻ trứng thì bà gặp cháu, bà bảo cháu lên nhặt thì cháu lên nhá. Ngủ một tối với mẹ với bà để sáng để cháu nhặt trứng nhá. Vâng. Bà ơi, nếu mà vịt đẻ một đống trứng, chắc ở khu kia chắc trứng trắng hết như vậy. Ừ, phải rồi, cháu nói không hết. cháu nói đúng rồi. Bà với mẹ nuôi vịt nhiều lắm. Khi nào vịt đẻ thì cháu lên nhặt nhá. Vâng. Con ra đây chơi với bà với mẹ. Tí nữa con phải đi về. Con lại đi về hả? Không ở đây với mẹ với bà. Bố cũng bảo là đi ăn đấy xong tí về từ sớm mai mai ăn đi học sớm. À thế à? Vâng. Thế thì bà có một buồng chuối sắp chín rồi. Thế thì cháu đợi bà nhé. Bà đi chặn về một tí cho cháu mang đi về, xong cháu cho vào bao. Cho vào bao xong ủ vào một tối 2 tối là chín rồi. Để cháu ăn nhé. Vâng. Cháu ngồi đây đẩy bà nhé. Đặt buồng chuối cho cháu đã. Thế mẹ với bà sống ở đây có tôi không? Có phải không? Vâng. Không có mẹ. Lúc nào mấy con vịt kia mà để trứng, con chắc là nó trắng hết rồi. Sợ nhà con hư hết đấy. Với lại mình mang đi bán nước, còn nó sẽ ăn trứng mẹ. Vâng. Khi nào vịt đẻ trứng ấy thì bà nhặt về luộc vừa rán cho cháu ăn nhá. Vâng. Với lại cho cháu với mẹ cháu đi bán nhá. Vâng. Chặn hay lại cho cháu cầm đi về nhá. Vâng. Cháu cầm về cháu cứ ủ vào trong bao khoảng 1-2 tối là chín rồi cháu ạ. Vâng. Đấy. Bà lấy lại đi buộc cho cháu thì cháu cầm về nhá. Khi nào ấy bên kia còn một buồng nữa. Khi nào chín đấy cháu đi học về cháu lại lên thăm bà với mẹ, xong là bà lại chặt cho cháu ăn nhá. Đấy, buồng này sắp chín rồi, vàng rồi cháu. Cháu ơi, Cái gì đấy? nếu có chế bình thuốc vàng đấy, nếu nó chín ăn cho ngon lắm như vậy. Ngon lắm cháu ạ. Mẹ với bà chỉ trùng thôi. Với lại bà nó không phun thuốc đâu. Không có thuốc gì. Chỉ trùng cho mình, bà với mẹ để phân vào nó tốt nhá. Đấy, thì cháu về cháu cầm 2 nải này về để ủ chín xong là ăn nhá. Đấy. Bên kia còn một buồng dài. Khi nào chín bà lại cháu lên bà lại chặt cho cháu ăn nhá. Ba ơi, cho con xin phép về. Con về ạ. À, thế thì con cháu cứ về đi. Hoàng thấy thương cháu lắm. Muốn bảo cháu ngủ đây với bà nhưng mà mai bà lại không đưa được cháu đi học. Thế cháu về cháu đi học ngoan nhá. Cố gắng học giỏi vào nhá. Đấy con cháu của bà giỏi quá nhỉ. Bà làm thật. Hay lại với con cháu đi về học ăn. Khoảng 2 tối là hơn 2 hôm là chín rồi con.
quá nhỉ. Thế ngay nãy hai bụng hai nãy này cháu có cầm được về không? Có nặng không cháu? Vâng. Thế cháu một mình có về được không? Nếu không về được thì mẹ đưa cháu về. Mà bà thấy lo lo sợ một mình cháu đi đường ấy, sợ không yên tâm ấy, mẹ thấy mẹ của cháu đưa mà cháu đi về nhá. Không cần à? Cháu quen đường à? Thế cháu đi từ từ nhá. Cháu đi từ từ thôi nhá. Bà hứa với cháu nhá, khi nào vịt đẻ trứng cháu lại lên bà nhặt cho cháu nhiều nhá. Để luộc cho cháu ăn nhiều, rán cho cháu ăn nhiều, với lại cho hai mẹ con cháu đi bán nhá. Cẩn thận nhé cháu nhá. Cháu đã về rồi. Mẹ con mình xuống vườn chậm chúng nó cải để mai mình chậm băm cho con vịt ăn đi. Hôm nào cháu cũng về ở đây cũng cháu làm được cái gì. Đây con này, cầm dao đi. Mẹ con vui này. Con chỉ có cải cũng hỏng hết rồi. Chả để hai mình lấy số để cùng thưa cho con. Con ơi, nay mẹ con mình lại trồng đố theo bên bờ này đi nhỉ. Chỗ này ấy, mình chặt xong là mình chuẩn bị nhờ anh em nào có máy đấy về thấy xong mình lại trồng dưa tiếp đi. Mình không để đất trống không thế này đâu. Chặt hết đi. Chặt cho đầy vui đi con ạ. Qua mùa rồi. Đấy, qua mùa nó hơi thối đấy. Đấy hết xung quanh này xong là cho đất tây lên xong là mình trồng dưa vào. Lại đến mùa trồng dưa rồi con ạ. Thế nào thối thì con chặt bên ngoài để bên trong nó vẫn chưa thối đâu mà. Mình lấy nuôi vịt vẫn được. Con chặt xong con bóc ở bên ngoài thôi, bên trong bên ngoài thì thối thôi, bên trong không thối đâu. Không may mình băm thì lớn vào cám xong nuôi vịt. Con ở trong con trắng này. Một quả hai quả nữa là đây rồi con ơi. Mai nuôi cái này hết xong mình lại mẹ con mình lại về chặt tiếp.
ạ. Đây vui. Con nhấc cho mình. Đi con. Con ơi. Hôm nào mà con lại về nhổ cái món cỏ khoai lang này. Nó lại chăm sóc cái chỗ rau muống này để nó tốt, xong là cái khoai này thì mẹ con nhổ nhổ cỏ xong là cho phân vào nó mới nên củ, không thì dầm thế này không nên củ đâu, không sai củ đâu con. Hôm nào mẹ con mình lại về nhổ tiếp nhỉ, nhổ cỏ cứ dầm thế này thì không được đâu, nó không sai củ đâu con ạ. Con ơi, con mình lấy lớp vải này về để con lấy cái cửa đi cắm ở dưới để con mình đi lại vào vườn cho nó dễ nhỉ. Lấy mẹ đan được rồi. Con của mẹ nó xuống, để đây thôi. Đây thái chuối đây xong lấy bàn. Lấy cái còn cái cửa đi lắp ở dưới kia này. Lắp cửa vào thì nó đi lại đón nó dễ hơn con ạ. Con dao đâu không lấy. Lấy con đặt xuống xong đẩy mẹ đào cái hố để chôn cái cột này đó. Cái con tháo ra đi. Con bên ngoài hay cho mình bên ngoài thì con tháo hẳn cái lưới đen này ra đi. Con ra trước xong con tháo cái lưới ra đi. Đi lại mẹ con mình còn làm vườn, đi lại vào vườn chứ. Lấy cửa về đô xong mới đào lối nhá con nhá. Một tí nó không vào nhau đâu. Bên đoạn to đoạn bé. Con cầm. Con này. Lấy cái cây này cho vào. Cái cột này xong đào nốt cái lối bên kia nhé. Mẹ đi chặt cái ống cây để xỏ vào cái cây cửa này đây. Đây này.
xong tí mẹ chặt cái ống này xong cắm vào đây xong mới xỏ cửa được. Chị xem nào, còn đấy cái cọc cắm bên này thì kia mẹ đã lấy sẵn ở đấy rồi. Lấy cái lạt kia về buộc cho mẹ buộc thằng con đập đập vào gốc kia. Con lấy thêm một cái dây cho mẹ buộc lên nữa, cái lạt kia. Cho vào đây xem nào, có vừa không? Đấy. Con vào nhá, con vào nhá. Đấy, phải đẹp như thế cơ mà. Đấy, để mẹ lấy dây buộc lạt. Con tránh ra thử đóng lại. Đấy. Lúc mẹ con mình ra đi vào vườn thì mở ra thế này, đi lại đấy, cái này quá ổn rồi con ạ. Con kéo cái lưới này, càng cái lưới này đi lại đóng vớt lắm con ạ. Cắm tay vào. Không có, con có làm không? Thế mà cái làm nữa. Ở đây có rồi. Con sọ vào ra con sọ vào trong này. Con sọ đây nữa. Này, bây giờ đi lại mở ra cái này nhé. Ôi rồi con ơi, về đi, như thế thôi. Được rồi. Đây là con dao mẹ làm cái này. Thế được rồi, về đi con.